Ế thiệt. Không có ế đâu anh. Chút tới ra mình làm bển thêm mấy cái sưng nữa. Yeah. Tết chứ anh nhìn 29 là đông nghẹt luôn. Nó có bông đây mà. Có ngàn đẹp lắm. Chút tới làm thêm mấy cái sưng bển đá đang xây á, chuyên bển đó đó. Cho nó đỏ sưng rồi làm mấy cái sưng mà đánh tennis nữa. Tối mà nó chơi xì lại. Mà đèn thấy tối nó hơi bị tối đúng không? Đèn Hôm nay em ăn ngắn đèn thôi. Mới mà mới khai trương ngày 1 rồi. Đây dành cho xã hội hay cho cũng được. Không quan trọng là chuyện gì. Ở bên cái đỏ đỏ đó là làm gì anh? Nhỏ nhỏ tập thể dục anh. Cái đó là công viên luôn, sắp tới cũng làm luôn. Công viên luôn. Rồi thêm mấy cái sân tennis nữa. Rồi làm thêm bóng rổ